Đầu tiên chúng ta sẽ thưởng thức với một chất âm về micro ngọt ngào với ca sĩ Phùng Tuấn Phong mọi người nhé. Ok, cùng mọi người cùng thưởng thức. XOP 15. Chào pháo tay quý vị ơi. Nói anh nghe đi, thế giới này đã làm em tổn thương nhiều như thế nào. Nói anh nghe đi, có những ngày nước mắt em rơi tay em tự lau lấy. Yêu cuộc đời này chỉ còn là dược trá, anh không quan tất cả mọi thứ ngoại trừ em. Yêu chẳng đường dài này mình vấp ngã, nhớ cho nhau làm ta sẽ đứng dậy cùng nhau. Thế giới này làm tổn thương em bao nhiêu, anh sẽ thương em nhiều gấp đôi như vậy. Đã bao giờ em thấy đây là định mệnh, mình gặp nhau khi cả hai đang còn chơi vơi. Thế giới này đã làm đau em bao nhiêu, anh sẽ thương em nhiều gấp đôi như vậy. Tháng năm sau đây cuộc đời mình còn nhiều sóng gió, xin em hãy đi cùng anh đến tận cùng của giấc mơ. Yes, I đã làm em tổn thương nhiều như thế. Nói anh nghe đi, có những ngày nước mắt em rơi tay em từ lâu lấy. Yêu cuộc đời này chỉ còn là vết chán.